tiếp tục cập nhật về xung đột ở Đông Âu. Thời gian qua, nhiều ý kiến nhận định có thể Nga sẽ mở thêm mặt trận phía Bắc, tấn công vào Ukraine từ Belarus. Trong tuần này, Tổng thống Putin sẽ đến thăm Belarus, làm những lời đồn đoán trên được chú ý nhiều hơn. Trong khi đó, Nga lên án Moldova vì cấm nhiều hãng tin truyền hình phát bằng tiếng Nga. Ở châu Á, sau khi Nhật Bản tăng ngân sách quốc phòng cao kỷ lục để đối phó với những quốc gia thù địch xung quanh, theo một cuộc thăm dò của Kyodo News, phần lớn người dân nước này phản đối tăng thuế để bù vào chi tiêu quân sự như vậy. Các thông tin nổi bật khác trên toàn cầu, Azerbaijan thấy triển vọng xuất khẩu khí đốt sang châu Âu tăng. Tổng thống Nepal cho các đảng một tuần để lập chính phủ. Uganda bãi bỏ các giới hạn liên quan đến bệnh Ebola. Giáo hoàng tặng thưởng những người hoạt động từ thiện nhiệt tình. Twitter cấm quảng cáo miễn phí cho các mạng xã hội khác. Người lao động ở Qatar lo về tương lai sau World Cup. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Và sau đây sẽ là những thông tin chi tiết có trong chương trình. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết vào hôm Chủ nhật 18 tháng 12 rằng bảo vệ biên giới là ưu tiên hàng đầu. Đất nước của ông đã sẵn sàng cho mọi kịch bản có thể xảy ra. Ông nói qua một video, bảo vệ biên giới của chúng tôi giáp với Nga và Belarus là ưu tiên hàng đầu. Chúng tôi đang chuẩn bị cho tất cả các kịch bản có thể xảy ra, kể cả các cuộc tấn công mới từ phía Bắc. Ông Zelensky đã đưa ra nhận xét trên trước chuyến thăm Belarus của Tổng thống Nga Vladimir Putin để thảo luận về một cuộc tấn công mới có thể xảy ra và một số gợi ý rằng nó có thể bắt đầu từ Belarus. Trong bài phát biểu của mình, ông Zelensky cũng đưa ra lời kêu gọi mới tới các quốc gia phương Tây đang cung cấp vũ khí cho Ukraine rằng họ muốn nhận thêm các hệ thống phòng không hiện đại. Ông nói quân đội Ukraine vẫn giữ thị trấn Bakhmut ở miền Đông, không thất thủ như các phương tiện truyền thông đề cập, dẫu chứng kiến nhiều cuộc giao tranh ác liệt trong thời gian qua. Theo một số chuyên gia, khả năng Nga mở thêm mặt trận phía Bắc là có cơ sở. Lý do họ đang bị sa lầy ở miền Đông. Tấn công từ phía Bắc sẽ buộc Ukraine phải điều quân từ miền Đông về để đối phó. Bên cạnh đó, Nga cũng muốn kết thúc sớm cuộc xung đột. Nếu tấn công và làm chủ được Kiev, thì chiến sự sẽ kết thúc rất nhanh. Tuy nhiên, một số ý kiến khác cho rằng điều này là rất khó vì hiện giờ Nga đang thiếu nguồn nhân lực. Nga cuối tuần qua đã lên án quyết định của nước láng giềng Moldova khi tạm thời cấm 6 kênh truyền hình trong nước. Moscow gọi đây là sự kiểm duyệt chính trị. Quốc gia Moldova nhỏ bé từng thuộc Liên Xô cáo buộc các kênh này phát thông tin không chính xác về tình hình đất nước, cũng như hoạt động quân sự của Nga ở Ukraine. Các kênh này, một số phát bằng tiếng Moldova và một số phát bằng tiếng Nga, có mối liên hệ chặt chẽ với chính trị gia và doanh nhân Ilan Shaw, người đã rời khỏi đất nước vào năm 2019, sau cuộc bầu cử mà Tổng thống thân phương Tây Maia Sandu chiến thắng. Ông Shaw đang sống lưu vong ở Israel đã ủng hộ các cuộc biểu tình ở Chisinau yêu cầu chính phủ của bà Sandu từ chức. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova nói, chúng tôi coi lệnh cấm này là một hành động kiểm duyệt chính trị chưa từng có, là sự lạm dụng nguyên tắc đa nguyên truyền thông và vi phạm trắng trợn quyền tự do tiếp cận thông tin mà giới lãnh đạo chính trị của Moldova thường xuyên tuyên bố tuân thủ. Trước những hậu quả chưa từng có của việc này, đối với bộ phận dân số nói tiếng Nga của Moldova, chúng tôi cũng coi đó là hành vi xâm phạm quyền các dân tộc thiểu số. Được biết lệnh cấm sẽ bắt đầu vào thứ Hai 19 tháng 12 và kéo dài trong thời gian ban bố tình trạng khẩn cấp. Moldova đã tuyên bố sau khi Nga đưa quân vào Ukraine vào ngày 24 tháng 2. Tổng thống Ilham Aliyev cho biết vào cuối tuần qua rằng Azerbaijan có kế hoạch tăng xuất khẩu khí đốt tự nhiên sang châu Âu vào năm tới, khi Brussels tìm cách thay thế nguồn cung năng lượng đang giảm từ Nga. Tổng thống Ilham Aliyev nói xuất khẩu khí đốt của đất nước ông sang châu Âu sẽ tăng lên ít nhất 11,6 tỷ mét khối vào năm tới, từ mức ước tính 11,3 tỷ mét khối trong năm nay. Ông cho biết thêm năm ngoái, Azerbaijan đã cung cấp 8,2 tỷ mét khối cho châu Âu. Ông Aliyev cũng thông tin, tổng xuất khẩu khí đốt của Azerbaijan, bao gồm cả cung cấp cho Thổ Nhĩ Kỳ, được dự báo sẽ tăng lên khoảng 24 tỷ mét khối vào năm tới, tăng từ 19 tỷ mét khối trong năm 2021. Tập đoàn năng lượng khổng lồ Gazprom của Nga tuần trước thông báo
xuất khẩu khí đốt của họ sang các quốc gia không thuộc Liên Xô cũ đã giảm 45,1% xuống còn 97,8 tỷ mét khối trong khoảng thời gian từ đầu năm đến nay so với cùng kỳ năm 2021. Cơ quan năng lượng quốc tế cho biết nếu Nga cắt giảm phần nhỏ khí đốt mà nước này vẫn cung cấp cho châu Âu và nhu cầu khí đốt của Trung Quốc phục hồi sau khi dỡ phong tỏa do Covid-19, EU có thể phải đối mặt với tình trạng thiếu 27 tỷ mét khối khí đốt vào năm 2023. Tổng mức tiêu thụ khí đốt của EU là 412 tỷ mét khối vào năm 2021. Các nhà lãnh đạo của Azerbaijan, Georgia, Romania và Hungary đã ký kết một thỏa thuận vào cuối tuần qua về việc xây dựng một tuyến cáp điện dưới Biển Đen để mang năng lượng xanh của Azerbaijan đến châu Âu. Kyodo đưa tin vào hôm Chủ nhật 18 tháng 12, sau khi chính phủ công bố đợt tăng ngân sách quân sự lớn nhất của Nhật Bản kể từ Thế chiến thứ hai, phần lớn người dân không ủng hộ vào việc tăng thuế để bù vào đợt tăng ngân sách này. Nhật Bản cuối tuần trước đã công bố kế hoạch chi tiêu quân sự trị giá 320 tỷ đô la Mỹ để mua tên lửa có khả năng tấn công vào lãnh thổ những quốc gia gây đe dọa và sẵn sàng đối phó với bất kỳ cuộc đối đầu kéo dài nào. Ví dụ các vụ thử tên lửa của Triều Tiên, nguy cơ xung đột ở eo biển Đài Loan và tình hình Ukraine. Thủ tướng Fumio Kishida trong tháng này cho biết chính phủ của ông sẽ không tăng thuế trong năm tài chính tiếp theo bắt đầu từ ngày 1 tháng 4 năm 2023, nhưng sẽ tăng thuế theo từng giai đoạn cho đến năm tài chính 2027 để đảm bảo nguồn lực cho việc tăng ngân sách quốc phòng. Ông nói Nhật đang ở một bước ngoặt lịch sử. Việc mở rộng năng lực quân sự thông qua cắt giảm chi phí và tăng thuế là câu trả lời cho những thách thức an ninh khác nhau mà Tokyo phải đối mặt. Trong cuộc khảo sát mới đây của Kyodo, gần 65% số người được hỏi phản đối việc tăng thuế bù vào chi tiêu quân sự, trong khi 87% cho rằng lời giải thích của Thủ tướng Kishida về sự cần thiết phải tăng thuế là chưa đủ. Cuộc khảo sát cũng cho thấy tỷ lệ ủng hộ dành cho chính quyền của Thủ tướng Kishida không thay đổi so với một tháng trước đó, ở mức 33,1%, mức thấp nhất kể từ khi ông lên cầm quyền vào tháng 10 năm ngoái. Kế hoạch 5 năm của chính phủ là điều không tưởng với những người theo chủ nghĩa hòa bình, sẽ biến Nhật Bản trở thành nước chi tiêu quân sự lớn thứ 3 thế giới sau Hoa Kỳ và Trung Quốc. Tổng thống Nepal hôm Chủ nhật 18 tháng 12 đã kêu gọi các đảng chính trị của nước này phải cố gắng thành lập chính phủ mới trong vòng một tuần sau cuộc bầu cử bất phân thắng bại vào tháng trước. Liên minh cầm quyền do Đảng Quốc gia Nepal của Thủ tướng Sirbahadur Durba lãnh đạo và đảng đối lập chính là Đảng Cộng sản Nepal Thống nhất đều không đủ số ghế và cần sự hỗ trợ của các nhóm nhỏ hơn để thành lập chính phủ mới. Nepal, quốc gia có 30 triệu dân, nằm giữa Trung Quốc và Ấn Độ, đã chứng kiến 10 lần thay đổi chính phủ kể từ khi chế độ quân chủ 239 tuổi đã bị bãi bỏ vào năm 2008. Sự bất ổn chính trị đã ảnh hưởng đến tăng trưởng kinh tế và khiến các nhà đầu tư lo ngại. Liên minh cầm quyền đã giành được 136 ghế trong cuộc bầu cử, ít hơn 2 ghế so với đa số cần thiết là 138 trong Hạ viện, gồm 275 thành viên. Đảng Cộng sản Nepal và các đồng minh giành được 92 ghế. Một tuyên bố từ văn phòng của Tổng thống Bidhya Devi Prandari có đoạn, bất kỳ đảng nào hoặc liên minh nào ở Hạ viện nếu có thể chiếm đa số với sự hỗ trợ của hai đảng trở lên, cần bổ nhiệm thủ tướng trước 5 giờ chiều ngày 25 tháng 12. Tổng thống Uganda Yoweri Museveni đã dỡ bỏ tất cả các hệ chế di chuyển liên quan đến bệnh Ebola vào cuối tuần qua, nói rằng quốc gia Đông Phi đã đạt được tiến bộ trong việc kiểm chế căn bệnh chết người này. Ông Museveni đã hủy bỏ hạn chế đối với tâm chấn của dịch bệnh ở vùng Mubende, nơi ghi nhận 66 trường hợp nhiễm và 29 ca tử vong, và ở vùng Kasanda với 49 trường hợp nhiễm và 21 ca tử vong. Thông báo của văn phòng Tổng thống Museveni có đoạn, hiện tại không có sự lây truyền nào được ghi nhận mấy ngày qua, không có liên hệ nào được theo dõi, không có bệnh nhân nào trong các cơ sở cách ly và chúng tôi đã làm tốt công việc. Các quan chức lần đầu tiên xác nhận đợt bùng phát là vào tháng 9, cho biết đó là chủng bệnh có nguồn gốc từ Sudan đã làm thiệt mạng từ 40% đến 60% những người bị lây nhiễm. Vào tháng 10, chính phủ Uganda đã áp đặt các hạn chế đi lại và lệnh giới nghiêm qua đêm, đồng thời đóng cửa các địa điểm thờ cúng và giải trí đông người. Đầu tháng này, Uganda cho biết họ đã điều trị xong cho bệnh nhân Ebola cuối cùng. Ebola là triệu chứng gây nôn mửa, chảy máu ruột và tiêu chảy, bệnh lây lan qua tiếp xúc gần với người nhiễm. Virus Ebola đôi khi có thể tồn tại trong mắt, hệ thần kinh trung ương và chất dịch trong cơ thể. Giáo hoàng Francis đánh dấu sinh nhật lần thứ 86 của mình bằng cách tặng quà cho 3 người thường xuyên tham gia vào công việc từ thiện, trong đó có một người đàn ông vô gia cư
đã cho những người khác trên đường phố một phần bố thí mà anh ta nhận được. Giáo hoàng trao giải thưởng mẹ Teresa cho 3 người như một sự công nhận về tình bác ái giữa con người với nhau. Nữ tu sĩ Teresa qua đời năm 1997. Bà làm việc phục vụ cộng đồng vì những người nghèo ở Ấn Độ. Bà được biết đến trên toàn cầu vì tấm lòng nhân ái của mình. 2 người khác được nhận quà là linh mục Hana Zulov, một người Syria làm việc tại đất nước của ông, và nhà công nghiệp người Ý Silvano Pedrolo vì đã xây dựng trường học và mang nước sạch đến người nghèo ở các nước đang phát triển. Giáo hoàng Francis trao cho họ giải thưởng là một quả địa cầu nhỏ trong khung hình lập phương có bức ảnh mẹ Teresa đang bế một đứa trẻ. Tại buổi lễ, giáo hoàng hôn tay người đàn ông vô gia cư và một trong những nữ tu của dòng do mẹ Teresa thành lập đã đặt một vòng hoa cạnh cổ ông. Tại buổi tiếp kiến riêng, những người có mặt đã tặng bánh sinh nhật cho ông. Không có lễ kỷ niệm sinh nhật chính thức nào được lên kế hoạch. Giáo hoàng Francis sinh ra ở thủ đô Buenos Aires của Argentina vào năm 1936. Tháng 3 tới, ông sẽ kỷ niệm 10 năm được bầu làm người đứng đầu giáo hội Công giáo La Mã với 1,3 tỷ thành viên. Twitter vừa thông báo rằng họ sẽ cấm hoạt động quảng cáo miễn phí đối với các nền tảng truyền thông xã hội khác trên trang web của mình, đánh dấu sự thay đổi chính sách lớn dưới thời tỷ phú Elon Musk. Trong thông báo có đoạn, chúng tôi nhận ra nhiều người dùng hoạt động trên các nền tảng truyền thông xã hội khác. Tuy nhiên, chúng tôi sẽ không cho phép quảng cáo miễn phí một số nền tảng truyền thông xã hội nhất định trên Twitter nữa. Twitter cũng cho biết họ sẽ xóa các tài khoản được tạo với mục đích duy nhất là quảng cáo các nền tảng truyền thông xã hội khác. Người dùng không thể quảng cáo tài khoản Facebook, Instagram, Mastodon, Truth Social, Tribel, Nostr và Post. Twitter cũng cấm người dùng chia sẻ các công cụ tổng hợp liên kết đa mạng xã hội như LinkedIn và Link Bio. Trong giải thích của mình, Twitter nói, chúng tôi vẫn cho phép đăng chéo nội dung từ bất kỳ nền tảng truyền thông xã hội nào. Đăng liên kết các nền tảng truyền thông xã hội không được liệt kê ở trên, cũng không vi phạm chính sách. Chỉ có quảng cáo miễn phí hàng loạt mới bị cấm. Quyết định này được đưa ra khi nhiều người dùng Twitter tức giận về việc tỷ phú Musk đình chỉ tài khoản các nhà báo và kêu gọi tìm kiếm một nền tảng mới. Trong một tweet vào chiều Chủ nhật ngày 18 tháng 12, tỷ phú Musk nói về chính sách mới rằng việc chia sẻ các liên kết là tốt, nhưng không được quảng cáo miễn phí liên tục với các đối thủ cạnh tranh. Điều này cực kỳ vô lý. Tỷ phú Musk cho biết vào cuối tuần qua rằng ông đã dỡ bỏ lệnh cấm tạm thời đối với một số tài khoản của các nhà báo sau khi tiến hành thăm dò, trong đó 59% người dùng Twitter kêu gọi khôi phục các tài khoản đó ngay lập tức. Ông Rashid đã ca hát và nhảy múa sau chức vô địch World Cup của Argentina cùng với hàng chục công nhân Nam Á khác vào Chủ nhật ngày 18 tháng 12, cũng là ngày di cư quốc tế. Messi, Messi, Messi. Những người này hô vang tên của đội trưởng Argentina ở một góc của Shawagif, khu chợ trung tâm ở thủ đô Doha của Qatar, nơi có rất nhiều cổ động viên nước ngoài tập trung trong suốt thời gian diễn ra World Cup. Công nhân từ Ấn Độ, Bangladesh, Pakistan, Nepal và Sri Lanka đã giúp xây dựng nhiều sân vận động trong số 8 sân vận động của Qatar. Người dân từ các nước này cũng mua vé rất nhiều để lấp đầy các khoảng trống trong sân vận động. Ông Shafiq, một người đến từ bang Kerala của Ấn Độ, nói sau khi Argentina lên ngôi vô địch: "Thật hiếm khi chúng tôi có thể ra ngoài và ăn mừng như thế này. Thường thì tất cả chúng tôi ở trong khu công nhân. Tất cả chúng tôi đều tự hỏi điều gì sẽ xảy ra sau World Cup khi không còn những công trình xây dựng nữa." Trước khi World Cup diễn ra, các nhóm nhân quyền cho biết số người thiệt mạng trong các dự án xây dựng lớn của Qatar là rất nhiều, nhưng đã được báo cáo dưới mức. Được biết, công nhân di cư chiếm hơn 80% trong tổng số 2,9 triệu lao động tại nước này hiện nay. Bà Linda Thomas Greenfield, đại sứ Hoa Kỳ tại Liên Hợp Quốc, người dẫn đầu phái đoàn của Tổng thống Joe Biden tại vòng chung kết World Cup năm nay, đã nêu chủ đề này trong cuộc gặp hôm Chủ nhật 18 tháng 12 với Ngoại trưởng Qatar Mohammed Al-Thani. Bà Greenfield nhấn mạnh tầm quan trọng của các quan hệ đối tác chiến lược Mỹ-Qatar, nhưng cũng khuyến khích Qatar thể hiện cam kết cải cách lao động và nhân quyền sau World Cup. Nhiều bộ trưởng và lãnh đạo khác đã đến thăm Qatar trong thời gian diễn ra World Cup, nói rằng họ đã đề cập thông điệp tương tự. Qatar hiện cũng phải đối mặt với áp lực cải cách liên quan đến quyền cho phụ nữ và người đồng tính. Đã lập luận rằng trong 5 năm qua họ có nhiều thay đổi hết sức tích cực. Họ đề ra mức lương tối thiểu, cải thiện điều kiện lao động và thường xuyên giám sát việc đảm bảo an toàn ở công trường. Bộ trưởng Lao động Ali bin Samir Al-Mari khẳng định Qatar sẽ kiên định với con đường cải cách hướng tới những điều tốt đẹp hơn cho người nhập cư. Các nhóm nhân quyền đã kêu gọi thành lập một quỹ đặc biệt để bồi thường cho những công nhân thiệt mạng trong các dự án xây dựng hoành tráng của Qatar để phục vụ cho World Cup.
Chính phủ Qatar cho biết họ đã thanh toán hơn 350 triệu đô la Mỹ bồi thường cho những người bị thương và tử vong. Những quy định khắt khe trong đạo hồi cũng được uyển chuyển một cách linh hoạt để bảo vệ người đồng tính khỏi sự phân biệt đối xử trong thời gian diễn ra World Cup. Một người lao động đến từ Sri Lanka cho biết anh cảm thấy World Cup vừa qua là rất thành công, có thể nói kỳ World Cup an toàn nhất từ trước đến nay, gần như không có vụ bạo lực xô xát nào diễn ra, cũng không có cổ động viên cực đoan. Tuy nhiên, nói về tương lai sắp tới, thì anh và nhiều người khác cảm thấy lo lắng, có thể họ phải trở lại quê hương vì không còn nhiều công trình phục vụ World Cup nữa. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây đã khép lại. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm và theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.